Ibu nhìn thấy Azima đang khom lưng giặt quần áo trong làn nước lạnh. Gió thu đã bắt đầu se sắt, gương mặt cô tái nhợt, động tác chậm chạp, tựa như cả hơi thở cũng chất chứa mệt mỏi. Ibu bỗng thấy tim thắt lại. Anh biết Azima vẫn chưa hồi phục, vài ngày trước còn vì bệnh nặng mà phải nằm liệt giường, vậy mà giờ lại cố gắng làm việc, rõ ràng là đang gắng gượng chịu đựng. Anh vội bước đến, nhanh tay nhận lấy chậu quần áo ướt sũng, không để cô tiếp tục làm nữa. Azima ngẩng đầu lên, vẻ mặt thoáng chút lo lắng, tựa như sợ bị người khác hiểu lầm. Nhưng Ibu không nói gì thêm, anh chỉ lặng lẽ vắt khô áo quần và tiếp tục giặt giúp cô. Trong lòng anh chỉ có một suy nghĩ, không thể để cô chịu khổ thêm nữa. Ngay lúc ấy, cảnh tượng đó lọt vào mắt Quế Hoa. Cô ta thấy Ibu đang cúi người giặt đồ cho Azima, khuôn mặt lập tức sầm lại, cơn ghen hằn sâu trong lòng như ngọn lửa bùng cháy dữ dội. Càng nhìn, cô ta càng tức giận, cảm giác như tất cả trước mắt đều đang sỉ nhục mình. Cô ta thấy mình bị coi thường, thấy hành động của Ibu lờ thiên vị cho người đàn bà yếu đuối kia. Thế là Quế Hoa bước nhanh tới, cơn giận bốc lên dữ dội, biểu cảm trên gương mặt đã hoàn toàn mất kiểm soát. Mọi nỗi oán hận tích tụ trong lòng cô ta cuối cùng cũng bùng nổ. Quế Hoa trút hết mọi oán hận lên người Azima. Cô cho rằng Ibu lạnh nhạt với mình là vì kẻ bệnh kia. Tiếng con mụ hét chói tai, lời nói chứa đầy ác ý cay độc. Azima cúi đầu, trông lúng túng và sợ sệt. Ibu nghe những lời xúc phạm đó, cơn giận bị dồn nén trong lòng dâng lên. Cuối cùng anh không thể nhẫn nhịn nữa. Giây phút ấy, anh chỉ thấy Quế Hoa đã đi quá giới hạn. Azima rõ ràng chẳng làm gì sai, chỉ là một người phụ nữ bệnh tật yếu ớt, vậy mà lại bị sỉ nhục như thế. Ibu giận dữ, đẩy mạnh Quế Hoa ra, liên tiếp đánh con mụ vài cái, rồi ném xuống ao nước. Khi sân vườn trở lại yên tĩnh, thì trong lòng Quế Hoa lại cuộn trào hận ý. Con mụ nghiến răng, ngực phập phồng dữ dội. Trong đầu con mụ hiện lên khuôn mặt lạnh lùng của Ibu. Cảm giác bị coi thường và sỉ nhục làm con mụ gần như mất lý trí. Con mụ cảm thấy mình bị bỏ rơi, bị quên lãng, và nguồn cơn của tất cả chính là Azima. Chẳng lâu sau, con mụ thấy Azima từ trong nhà đi ra, tay cầm tấm vải chưa giặt xong. Cả người Quế Hoa tối sầm lại, như phản xạ liền lao tới. Con mụ túm lấy cánh tay Azima, miệng gào thét chửi rủa, giọng khàn đặc đầy oán hận. Con mụ vừa đẩy vừa quát tháo dữ dội, đổ hết tội lỗi lên Azima, cho rằng cô đã phá hủy cuộc sống của con mụ. Azima không còn sức phản kháng, chỉ có thể lùi lại từng bước, cố tránh những cú đánh và tiếng mắng nhiếc, cơ thể yếu ớt. Đến lúc ấy, Ibu nghe thấy tiếng động liền lao ra, thấy Quế Hoa lại ra tay. Anh thực sự nổi giận, anh xông tới kéo mạnh Quế Hoa ra, đôi mắt lạnh lẽo chưa từng có. Quế Hoa sững người, bị nắm chặt đến đau điếng, cuối cùng mới dừng lại. Azima đứng bên cạnh, nước mắt lan dài, ánh mắt hoang mang. Cô nhìn hai người, định nói điều gì đó, nhưng chẳng thể thốt nên lời. Ibu quay lưng lại, lặng lẽ dìu Azima vào trong. Quế Hoa đứng yên một chỗ, sắc mặt tái nhợt, ngón tay con mụ còn run rẩy, trong lòng rối bời hận, hối và uất. Ánh hoàng hôn dọi xuống thân hình con mụ, bóng đổ chập chờn theo gió, giữa ánh sáng và bóng tối. Con mụ dường như cũng mất đi thăng bằng, cơn giông ấy tưởng như đã tan. Nhưng từ ngày đó, bầu không khí trong sân trở nên nặng nề và căng thẳng. Giữa Ibu và Quế Hoa đã có một vết nứt không thể hàn gắn, còn Azima thì càng thu mình hơn. Sau biến cố đó, nông trại từng bình yên, giờ chẳng còn ngày tháng yên hòa, chỉ còn lại những oán hận và day dứt vọng lại mơ hồ trong tiếng gió mỗi buổi sớm mai. Azima cả ngày đều sốt âm ỉ, cổ họng khô rát, đau buốt, đi được vài bước đã thở dốc, khuôn mặt tái nhợt như phủ một lớp tuyết mỏng, quầng thâm dưới mắt ngày càng đậm. Ibu nhìn mà lòng rối bời, anh lo lắng đến phát hoảng. Môi trường trong nông trại quá khắc nghiệt, ẩm thấp, gió lạnh, bụi bặm, tất cả đều khiến bệnh của Azima thêm nặng. Ibu biết nếu tiếp tục kéo dài,
hậu quả sẽ khôn lường. Anh quyết định phải đưa Azima đến bệnh viện, nhưng Azima bệnh nặng đến thế, bọn trẻ thì chẳng ai trông nom, công việc trong nông trại cũng không thể bỏ mặc. Nghĩ tới lui, Ibu đành gọi mẹ đến giúp một tay. Ngay khi mẹ Ibu đến nông trại, bầu không khí lập tức trở nên căng thẳng. Bà đã lớn tuổi nhưng vẫn hiền hậu và nhẫn nại, chỉ mong có thể giúp con trai mình bớt vất vả. Thấy Azima yếu ớt dựa vào tường, bà xót xa đến đỏ cả mắt, không nói một lời, chỉ lặng lẽ sắn tay áo dọn dẹp căn nhà, rồi bắt tay nấu ăn cho lũ trẻ. Thế nhưng Quế Hoa vừa thấy mẹ Ibu đến, trong lòng lập tức nổi lên cơn giận dữ. Cô ta đứng từ xa quan sát, ánh mắt u ám, ganh ghét. Cô ta cho rằng nông trại này vốn phải là của mình, bất kỳ ai bước vào đây đều là mối đe dọa với vị thế của cô ta, đặc biệt là mẹ Ibu. Sự hiền lành trầm lặng của bà trở thành cái gai trong mắt Quế Hoa. Cô ta bắt đầu buông lời trách móc, nói rằng nơi này không cần ai xen vào, rằng nông trại này là của mình và Ibu, không ai được phép chen chân. Giọng cô ta the thé, vang vọng khắp khoảng sân rộng, nghe như cơn gió lạnh quét qua, khiến ai nấy rùng mình. Mẹ Ibu hoảng hốt, đứng lặng tại chỗ, không hiểu mình đã làm gì sai. Bà chỉ muốn giúp, vậy mà lại bị xem như kẻ xâm phạm. Ibu trở về, thấy mẹ bị Quế Hoa mắng mỏ ngoài sân, trong lòng đau nhói. Anh đã nhịn quá lâu, nhưng sự ngang ngược hết lần này đến lần khác khiến anh không thể kiềm chế được nữa. Nắm tay siết chặt, hơi thở dồn dập, ánh mắt anh tối lại. Không phải anh muốn cãi vã, mà vì thực sự không thể chịu nổi nữa. Ánh mắt Quế Hoa lạnh lẽo, như thể cô ta vui sướng khi thấy người khác bị dồn đến đường cùng. Cô ta tiếp tục gào thét, tiếng mỗi lúc một lớn, thậm chí còn xô đẩy người mẹ già yếu. Không khí trong sân như ngừng lại. Mẹ Ibu lùi lại vài bước, sắc mặt tái nhợt, trong lòng tràn đầy tủi thân. Thấy vậy, Quế Hoa càng hung hăng hơn, cố tình nâng giọng, nói những lời cay nghiệt. Cảnh tượng đó như mũi dao đâm thẳng vào tim Ibu. Cả nông trại chìm vào tĩnh lặng, ngay cả gió cũng dừng lại. Ibu nhìn Quế Hoa, ánh mắt anh lần đầu ánh lên sự chán ghét sâu sắc, mệt mỏi và lạnh lùng. Người phụ nữ này, anh đã nhường nhịn không biết bao lần, đã cố gắng giải thích, nhưng đến giờ, mọi thứ đều trở nên vô nghĩa. Quế Hoa thấy tình hình không ổn, liền đổi sắc mặt, giả bộ đáng thương. Cô ta gào khóc, chạy đi, giả vờ như người bị hại. Cô ta biết mình chẳng có lý lẽ gì để đứng vững, nên liền quay sang trút giận lên Azima. Trong lòng cô ta đã kìm nén bực tức từ lâu, lúc nào cũng nghĩ rằng tất cả đều bất công, và nguyên nhân là vì sự tồn tại của Azima. Nếu không có người phụ nữ ấy, không phải ngày đêm lo cho cô ấy, thì có lẽ cô ta đã không bị lạnh nhạt như vậy. Tiếng ồn ào vang lên từ trong sân. Mẹ Ibu hốt hoảng đứng bên can ngăn, còn Azima gắng gượng bước ra khỏi căn nhà. Nhưng đôi chân yếu ớt run rẩy, cô gần như ngã quỵ, bàn tay run rẩy vươn ra, nhưng chẳng nắm được thứ gì. Giây phút ấy, không khí trong nông trại đặc quánh, nặng nề đến nghẹt thở. Quế Hoa ngã ngồi xuống đất, khuôn mặt vẫn vẹn nguyên vẻ căm hận, thậm chí còn sâu hơn trước. Cô ta đập mạnh tay xuống đất, hơi thở dồn dập, nghẹn ngào đầy thù hận. Cô ta không chịu thua, cũng chẳng chịu nhận lỗi, thậm chí còn chạy ra cổng, chặn trước chiếc xe đang chuẩn bị đưa Azima đến bệnh viện. Azima yếu đến mức không còn nhìn rõ xung quanh. Cô hiểu tất cả đều là do mình. Sự tồn tại của cô dường như đã trở thành cái cớ cho Quế Hoa phát điên. Trong lòng dâng lên nỗi day dứt nặng nề, lạnh lẽo như gió mùa đông, từng đợt cứa sâu vào tim. Cuối cùng, sau một hồi giằng co hỗn loạn, Quế Hoa bị buộc phải rời ra. Cô ta loạng choạng bước đi, miệng vẫn lẩm bẩm những lời chửi rủa. Nông trại chìm trong cái lạnh câm lặng, mây dày đặc đè nặng lên mái nhà như sắp sập xuống. Đôi tay người mẹ vẫn run rẩy, khuôn mặt Azima ướt đẫm nước mắt. Cô không biết mình còn chịu đựng được bao lâu nữa, cũng chẳng biết
khi nào những ngày như thế này mới chấm dứt, nông trại lại trở nên yên ắng, nhưng chẳng ai thực sự bình yên. Bình luận của khán giả đều nói, Quế Hoa thật quá đáng, sự độc ác của cô ta khiến người ta phẫn nộ, sự ích kỷ khiến ai cũng ghê sợ, nhưng điều khiến người ta xót xa nhất chính là số phận của Azima và nỗi bất lực của Ibu. Mùa đông năm ấy thật dài và lạnh, nhưng cái lạnh trong lòng người còn sâu hơn cả tuyết. Сейчас сам брать, аж он не пан. Я могу брать, не хавать, мать, ты нам садишь. Ровани, хоровани, почему ровани?